Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh há cảo nha, một món dim sum hình hoa với sự kết hợp của màu lá cẩm nè, cùng với nhân tôm thịt đậm đà. Bột thì dẻo mềm, mình ăn nó hấp dẫn và cũng bắt mắt nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon. Mình chuẩn bị đây là 250g bột mì đa dụng, thì mình lường bằng 2 chén vậy nè. Bột mì thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. 50g bột bắp, chút xíu muối, 300ml nước lá cẩm. Thì nước lá cẩm này các bạn dùng cái lá cẩm tươi á, rồi mình rửa sạch xong rồi nấu lên khoảng 5 phút để có được cái màu đỏ đậm đẹp. Hai loại bột mình dùng, bột bắp và bột mì. Phần nhân thì mình có 100g tép mình đã lột sạch vỏ rồi, 100g thịt nạc xay, nửa cái củ cà rốt nhỏ nhỏ thôi nha, nửa cái củ hành tây trắng, một ít hành lá nữa. Tép thì các bạn sẽ băm ra cho nó nhuyễn ra. Sau khi tép đã nhuyễn thì các bạn cho vào chung với thịt. Cà rốt mình sẽ cắt sợi nhỏ nhỏ. Các bạn sẽ cắt hạt lại nha, cho nó nhuyễn. Hành tây cũng vậy luôn, mình cũng sẽ cắt thật là nhỏ. Rồi cho tất cả vào chung để mình sẽ ốp cái phần nhân này. Các bạn cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê dầu hào, một ít tiêu xay. Cuối cùng là 1 muỗng canh bột bắp để tạo cái độ kết dính cho nhân, cũng như là phần nhân của mình nó quyện hơn á. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên nha. Trộn đều và mình sẽ trộn theo một chiều á. Mình làm vậy thì nhân nó sẽ quyện hơn, nó có cái độ kết dính. Rồi các bạn sẽ để yên như vậy và mình đậy kín, cho vào trong tủ lạnh nha. Lấy cái nước lá cẩm đi nấu. Pha bột luôn, cho hết bột mì, bột bắp. Bột bắp sẽ giúp cho vỏ bột nó có độ dai. Muối, trộn sơ. Mình trộn cho bột nó hòa lẫn với nhau trước, rồi cái mình cho nước lá cẩm vô. Làm vậy thì bột nó dễ nhồi và nó đều. Nước lá cẩm phải sôi vậy nè. Rồi các bạn tắt bếp. Trong lúc nó còn nóng thì mình cho vô liền. Mình cho vậy thì bột nó được lấy trùng, nó không có bị chảy. Với một lượng bột thì mình dùng một lượng nước luôn. Cho hết vô, rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Bột nó nóng thì mình trộn nhanh nhanh đi để cho nó nở. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nó nguội bớt chút xíu nha. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu hành phi. Không có thì các bạn dùng dầu ăn cũng được. Rồi bột nó nguội bớt thì mình sẽ nhồi cho khối bột nó dẻo lại. Nhồi một lúc thì bây giờ khối bột của mình nó dẻo vậy nè, và nó quyện thành một khối mịn tay, không có dính. Đậy kín lại và mình để 15 phút. Sau khi để 15 phút cho bột nở ra, bây giờ các bạn sẽ lấy bột ra. Mình sẽ nhồi sơ lại nha. Phải có thời gian nghỉ thì bột của mình nó mới dẻo và nó khô, nó không có bị nhão á. Chia bột luôn nha. Mình sẽ chia ra những cái viên nhỏ nhỏ. Các bạn thích cái bánh nó hơi lớn thì mình cho cái viên bột lớn, còn thích cái bánh nó nhỏ nhỏ thì mình cứ làm nhỏ nhỏ vừa thôi. Vo tròn rồi để qua bên. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy từng viên bột, mình lót ở bên dưới là giấy nến, giấy thấm dầu quá cho nó đừng có bị dính. Hoặc là các bạn dùng cái bọc ni lông cũng được nữa. Mình làm vậy thì khi cán bột bột nó không có bị dính, nó dễ lắm. Còn nếu các bạn không có lót vậy thì nhớ phủ bột khô để chống dính cho bột. Mình cán cho nó mỏng ra. Bột mềm nên cán cũng nhanh. Cán sơ qua thì mình thấy cái miếng bột nó mỏng vậy nè. Cái độ mỏng cũng vừa thôi, đừng có quá mỏng. Lấy cái tô nhân ở trong tủ lạnh ra. Thì để tủ lạnh giúp cho nhân nó dai hơn á. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái miếng bột ra nha. Miếng bột của mình nó mỏng vừa nè, mình cho phần nhân vào giữa. Rồi túm lại thành 5 cánh hoa.
Thì cái phần tạo hình này á, các bạn thích làm sao thì làm nha. Hôm nay thì mình làm hình bông hoa, các bạn cũng có thể làm cái hình bánh xếp, hoặc là mình làm theo cái kiểu bánh bao cũng ngon nữa, xếp từng ly á. Rồi mình túm thành 5 cánh rồi nè. 5 cánh này các bạn sẽ áp cho nó sát vào nhau, những cái mối bột nó sẽ dính vào nhau. Nếu như các bạn phủ bột khô á, thì nhớ thoa chút xíu nước để cho nó dính chặt lại, nó không có bị bung cánh á. Rồi từng cái cánh hoa mình sẽ xếp nhỏ nhỏ vậy nè, để tạo cái khía đẹp cho bông hoa đó. Thì các bạn cứ xếp cho nó dính dính lại với nhau nhỏ nhỏ vậy nè, thì nó ra cái dạng hình nó sẽ đẹp hơn. Bột cũng mềm cho nên là mình làm cũng dễ lắm, không có bị dính tay đâu. Xếp lần lượt nha, xếp cho đến hết những 5 cái cánh này. Xong rồi, được một cái bông, mình sẽ cho qua miếng lá chuối. Nếu như các bạn thích ở bên dưới nó tròn hơn thì mình túm nó lại. Mình làm xong hết rồi, một phần thì mình sẽ làm cho nó kín, còn một phần thì mình chừa cái phần nhân ló ra bên ngoài, cho vào trong sửng để đem đi hấp. Bánh này thì mình hấp 15 phút với lửa vừa. Trong thời gian hấp bánh thì mình chuẩn bị nước tương và mình cho thêm đường. Tiếp theo là giấm hoặc là chanh, khuấy đều lên. Cho vào tỏi ớt băm, trộn đều lên để có được chén nước tương chấm bánh. Quay trở lại nồi bánh hấp thì mình hấp được 15 phút là bánh nó chín nè. Những cái bánh mình làm cũng nhỏ, các bạn thấy cái lớp bột nó trong là bánh đã chín rồi. Nhìn màu sắc rất là bắt mắt luôn. Rồi mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh mà trong lúc còn nóng vậy nè, các bạn quét sơ một lớp dầu ăn, nó sẽ bóng. Rồi mình sẽ xấp ra. Và khi để nguội á, xung quanh cái viền bánh nó không có bị cứng. Xấp ra dĩa. Những cái bông hoa vừa đẹp vừa hấp dẫn nữa, với cái màu lá cẩm nè, màu tự nhiên thì mình ăn nó cũng an toàn. Bên trong là nhân rau củ, tôm thịt. Mình xếp những cái khía thì nhìn thấy nó bắt mắt hơn. Rồi bây giờ mình chấm vào nước tương nha. Trong nước tương mình có cho thêm một ít đồ chua củ cải, thì mời các bạn cùng thưởng thức. Lớp bột thì nó mềm mềm dai dai và có cái độ dẻo. Bên trong thì nhân rất là đậm đà và có độ ngọt thơm tự nhiên. Thì các bạn có thể chấm vào nước tương. Mình ăn cùng nước tương thì cái vị nó sẽ hơi đậm hơn. Còn các bạn ăn không thì vẫn ngon nha. Vì mình thấy cái bánh này mình nêm nếm cũng vừa đó. Ăn kèm một ít rau thơm nữa. Thơm. Thì mình thấy cái lớp bột mình có cho thêm chút muối. Mình thấy gia vị rất là vừa, khởi chấm cũng ngon luôn á. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào kênh, rồi bấm vào chuyển đến cửa hàng, xem nhiều sản phẩm và mua, ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.